Việt Nam có triển vọng kinh tế tích cực và kiểm soát tốt lạm phát. Đây là đánh giá của các chuyên gia kinh tế thuộc Văn phòng Nghiên cứu Kinh tế Vĩ mô ASEAN Cộng 3, gọi tắt là AMRO, tại buổi họp báo cập nhật về triển vọng kinh tế khu vực vừa diễn ra tại Singapore. Về tình hình khu vực ASEAN Cộng 3, bao gồm 10 nước ASEAN và 3 đối tác là Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản, AMRO dự báo khu vực này tăng trưởng mạnh mẽ bất chấp nhiều khó khăn. Trong báo cáo mới nhất, Văn phòng Nghiên cứu Kinh tế Vĩ mô ASEAN Cộng 3 AMRO dự báo tăng trưởng kinh tế khu vực ASEAN Cộng 3 năm nay đạt 4,3%, giảm nhẹ so với mức 4,7% đưa ra hồi tháng 4. Trong khi đó, tỷ lệ lạm phát tăng lên 5,2%, từ mức 3,5% đưa ra trước đó. Theo AMRO, những khó khăn thách thức đặt ra đối với khu vực hiện nay là tác động kéo dài từ cuộc xung đột ở Ukraine, ngoài việc làm trầm trọng thêm các vấn đề trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Chiến tranh và các lệnh trừng phạt đối với Nga đã khiến giá nhiên liệu và lương thực toàn cầu tăng cao, dẫn đến lạm phát gia tăng trong ASEAN Cộng 3. Một số nguyên nhân khác đến từ sự giảm sâu của nền kinh tế Trung Quốc, chính sách thắt chặt tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ và sự xuất hiện của các biến thể mới COVID-19 dễ lây lan và kháng vaccine. Chúng tôi lo ngại về các biến thể mới có khả năng kháng lại vaccine nhiều hơn. Nếu điều này xảy ra, các cơ quan chức năng sẽ buộc phải áp dụng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh chặt chẽ hơn, dẫn đến sự gián đoạn về nguồn cung và gián đoạn sản xuất trong chuỗi cung ứng. Với khu vực ASEAN, AMRO giữ nguyên mức dự báo tăng trưởng 5,1% cho năm nay. Trong đó, Việt Nam được dự báo tăng trưởng 6,3%, chỉ đứng sau Philippines với mức 6,9%. Tỷ lệ lạm phát ở Việt Nam năm nay được dự báo ở mức 3,5%. Chúng tôi lạc quan về triển vọng kinh tế Việt Nam. Việt Nam là một nền kinh tế mở hơn rất nhiều, tiếp xúc trực tiếp với nền kinh tế Hoa Kỳ và Trung Quốc. Do tốc độ tăng trưởng ở Trung Quốc giảm, cũng như ở Mỹ, điều này sẽ ảnh hưởng đến nhu cầu bên ngoài. Và đó là lý do tại sao chúng tôi đã điều chỉnh giảm tốc độ tăng trưởng cho Việt Nam xuống 6,3% từ mức 6,5% đưa ra hồi tháng 4. Về lạm phát thì Việt Nam vẫn đang kiểm soát tốt các biện pháp hành chính, duy trì giá cả các mặt hàng thiết yếu và nhiên liệu, và còn rất nhiều không gian tài chính để Việt Nam có thể giữ giá trong vòng kiểm soát. Về triển vọng năm tới 2023, AMRO dự báo khu vực ASEAN Cộng 3 đạt mức tăng trưởng 4,9% và với Việt Nam, tăng trưởng kinh tế sẽ đạt 6,5%.